Cái xe này không còn an toàn nữa. Điểm đến cách đây 1 cây số. Cô đi trước đi. Còn các anh? Cả chúng tôi. Đưa con tin về sở chỉ huy. Đó là việc quan trọng. Có. Sở chỉ huy, đây là Quốc Hoa. Điểm của chúng tôi đã bị lộ. Chúng tôi cần cúc được hỗ trợ. Giờ anh đang chạy thoát. Đánh dấu này có đỏ.